GX35 Volga là dòng máy chất lượng cao, được nhiều người tin dùng trong công việc làm vườn, chăm sóc cảnh quan và sản xuất nông nghiệp. Sử dụng động cơ Honda GX35 T4 thì mạnh mẽ, máy cho công suất lên đến 1.6 HP, hoạt động bền bỉ và tiết kiệm nhiên liệu, phù hợp với nhiều địa hình khác nhau như ruộng đồng, đồi núi, ven đường hay trang trại. Máy được trang bị sẵn lưỡi cắt hai cánh phổ thông, có thể dễ dàng thay thế bằng bát phước để cắt ở nơi đất sỏi, sát gốc cây hoặc lưỡi tròn răng cưa để xử lý lúa, bụi cây rậm. Thiết kế tay cầm đối xứng, cần cắt hiệu Volga, trục chuyển động bằng thép đặc giúp người dùng thao tác chắc chắn và ít mỏi khi làm việc thời gian dài. Với trọng lượng chỉ 5,3 kg và kích thước gọn nhẹ, máy dễ mang vác, di chuyển, thích hợp cho cả nam và nữ sử dụng. Sản phẩm được lắp ráp theo tiêu chuẩn OEM của Honda, bảo hành chính hãng 12 tháng, mang đến sự yên tâm cho người dùng.